Mẹ chưa kịp mất, con gái đã rút ống thở. Mẹ yên tâm đi nhé, con đã lớn rồi, lấy chồng, có gia đình riêng. Bố cũng về hưu rồi, nhà mình không cần mẹ lo nữa. Bên giường bệnh, Lâm Ngọc Giao đã qua đời. Mới hơn 50 tuổi, làm việc quá sức mà thành bệnh, hoặc có thể là tức giận mà chết. Nhưng sau khi chết, ý thức của bà vẫn không mất ngay. Bà nghe rõ ràng, tiếng mọi người thở phào nhẹ nhõm. Mẹ mình cuối cùng cũng mất rồi. Bố ơi, bố kết hôn với mẹ con đi, mẹ con mất rồi. Mọi người cũng không cần phải áy náy nữa. Những năm tháng tiếp theo, gia đình mình sẽ sống thật hạnh phúc. Mẹ mà anh nói đến là mẹ chồng của con gái Phương Thanh, cũng là người vợ mà Lục Giang Tình suốt đời bảo vệ. Bà bảo vệ suốt đời người phụ nữ ấy. Lục Giang Tình và Phương Thanh cảm động ôm nhau khóc. Giang Tình, cuối cùng chúng ta có thể ở bên nhau. May mà con gái mình hiếu thảo, hiểu chuyện, không bị Lâm Ngọc Giao làm hư. Giây phút đó, Lâm Ngọc Giao mới hiểu ra, hóa ra họ mới là một gia đình, còn mình là kẻ ngăn cản hạnh phúc của họ. Lâm Ngọc Giao không thở nổi hơi cuối cùng. Bà không cam lòng, cả đời mình chỉ là người dệt áo cưới cho người khác. Làm việc vất vả cả đời, để thành tựu cho con cái chồng nuôi vất vả. Mà cuối cùng lại phản bội bà, cưới phải kẻ vô dụng bạn thừa nhỏ của chồng. Giây tiếp theo, bà như tỉnh khỏi giấc mơ lớn. Đột nhiên cảm thấy không còn đau đớn bệnh tật nữa. Đầu óc trở nên tỉnh táo khác thường. Trước mắt là Lục Giang Tình thời trẻ, cao giáo và điển trai. Lâm Ngọc Giao, em lại làm gì nữa đây? Anh đã nói anh và Phương Thanh không có gì mà. Câu này nghe quen quá. Hình như đã nghe vô số lần. Lâm Ngọc Giao tự nhéo mạnh vào tay mình. Đau làm bà tỉnh táo hơn. Mình đã tái sinh rồi. Lâm Ngọc Giao nhìn vào số tiền trong tay Phương Thanh. Một xấp tiền dày cộp, tiền vốn để làm đám cưới, giờ lại ở trong tay Phương Thanh. Hôm qua Lục Giang Tình nói về chuyện đám cưới, lại hoãn thêm lần nữa, để Lâm Ngọc Giao lừa bố mẹ mình, nói rằng quân đội có nhiệm vụ, anh phải về đơn vị. Đám cưới sẽ tổ chức khi anh về. Anh nói bố của một chiến hữu bị bệnh, tiền không đủ nên anh đã mượn tiền cưới để cứu mạng người ta, làm anh buồn. Thế nhưng hôm nay, bà lại bắt gặp Lục Giang Tình đưa tiền cho Phương Thanh. Ngọc Giao, em hiểu lầm anh với Giang Tình rồi. Trước đây là lỗi của anh. Khi nào anh có tiền, anh sẽ trả lại, nếu em không muốn. Hay là anh trả lại ngay bây giờ? Lâm Ngọc Giao nhìn cảnh này, giống hệt với giấc mơ lớn. Tất cả trong giấc mơ đều quá thật. Dù tỉnh lại, bà cũng nhớ từng chi tiết. Như thể bà đã thực sự trải qua. Hôm nay cảnh mượn tiền này, khớp với giấc mơ. Những lời họ nói không sai một chữ. Trong giấc mơ, Phương Thanh không trả số tiền đó. Hôm nay không trả, sau này, thậm chí cả đời cũng không trả. Không chỉ vậy, sau này mỗi tháng, lương của Lục Giang Tình, Phương Thanh lấy một nửa. Phần